Xin chào các bé. Các bé ơi, các bé có biết có những loài động vật nào sống ở dưới biển không? Bây giờ chúng mình sẽ cùng tìm hiểu về các loài động vật sống ở dưới biển nhé. Cá heo. Cá heo. Cá voi. Cá voi. Cá đuối. Cá đuối. Cá hề. Cá hề. Cá bướm. Cá bướm. Cá nóc. Cá nóc. Cá thần tiên. Cá thần tiên. Cá ngừ. Cá ngừ. Cá ngựa. Cá ngựa. Cá mập. Cá mập. Bạch tuộc. Bạch tuộc. Cua biển. Cua biển. Tôm hùm. Tôm hùm. Rùa biển. Rùa biển. Sò điệp. Sò điệp. Con mực. Con mực. Ốc biển. Ốc biển. Sao biển. Sao biển. Con sứa. Con sứa. Thời lượng video đến đây là hết rồi. Xin mời các bé nhấn subscribe để đăng ký kênh và xem nhiều video hơn nhé.